Người Tây Tạng cả đời chỉ tắm có 3 lần. Nếu bạn từng nghe câu nói này, nhiều khả năng cao phản ứng của bạn sẽ là ôi, quá ghê gớm. Cả đời chỉ tắm có 3 lần, lúc sinh ra, lúc cưới vợ hoặc lấy chồng và lúc chết. Nhưng điều thú vị là câu chuyện này không hoàn toàn là bịa đặt, nhưng cũng không đơn giản là vì họ ở bẩn bằng một lý do nào đó. Sự thật thì như thế nào nhỉ? Trước hết phải nói rõ một điều, 3 lần tắm không phải là luật ở Tây Tạng. Người Tây Tạng không có bất kỳ giáo lý, giới luật hay điều răn nào bắt buộc con người cả đời chỉ được tắm đúng 3 lần. Đây không phải là quy định tôn giáo, cũng không phải là phong tục cứng nhắc, ví dụ như ai vi phạm bị coi là sai trái. Câu nói ấy thực chất chỉ là một cách nói dân gian được truyền miệng qua nhiều thế hệ, nghe cho dễ nhớ, dễ kể và dễ gây ấn tượng. Nói cách khác, con số 3 ở đây mang tính biểu tượng chứ không phải là con số thống kê chính xác. Nó được dùng để nhấn mạnh một thực tế rất rõ ràng trong đời sống truyền thống của người Tây Tạng. Họ tắm nước rất ít đến mức trong cảm nhận của người ngoài, chuyện tắm không còn là chuyện sinh hoạt ngày thường nữa mà trở thành một việc hiếm hoi, một việc trọng đại gắn với những thời điểm siêu đặc biệt trong đời người. Vậy ít tắm nghĩa là sao? Không phải là họ ngồi đếm, tôi đã tắm 2 lần rồi, còn 1 lần nữa là hết quota của cả đời. Hoàn toàn không phải là như vậy. Ý ở đây là tắm nước không phải là thói quen sinh hoạt hàng ngày, thậm chí không phải là hàng tuần hay hàng tháng của người Tây Tạng. Với người Tây Tạng truyền thống, tắm bằng nước là một việc rất tốn công, tốn sức và không thực sự cần thiết cho cuộc sống ở đây. Chính vì vậy, việc tắm thường chỉ gắn với những cột mốc lớn nhất của đời người, những thời điểm mà người ta cảm thấy cần làm mới bản thân theo cả nghĩa thể chất lẫn tinh thần. Còn trong đời sống thường ngày, giữa cái lạnh, cái gió và sự khắc nghiệt của cao nguyên, tắm không phải là một việc quá cần thiết, tắm không phải là ưu tiên, thậm chí đôi khi còn bị xem là việc nên hạn chế để tránh bệnh tật. Giống như những ngày mùa đông, ngày xưa mà chưa có nóng lạnh, chưa đun nước tiện thì người ta vẫn nói rằng có ai chết vì bẩn đâu, chỉ có tắm rồi chẳng may bị ốm. Thế nên cần phải hiểu cái câu cả đời chỉ tắm 3 lần không phải để nói rằng người Tây Tạng sống mất vệ sinh hay lạc hậu, mà là một cách nói hình ảnh nhằm diễn tả một lối sống rất khác. Coi tắm bằng nước là việc phụ, còn sống sót, khỏe mạnh và thích nghi ở thiên nhiên mới là việc chính. Nhưng cụ thể thì như thế nào, tại sao họ lại lười tắm nhỉ? Muốn hiểu cái chuyện tắm của người Tây Tạng thì phải bắt đầu ở nơi họ sống, tức là phải nhìn lên độ cao. Tây Tạng là cao nguyên cao bậc nhất trên thế giới, nơi người ta vẫn gọi bằng những cái tên ví dụ như là nóc nhà của trái đất. Chỉ riêng việc sống ở đó thôi đã là một thử thách sinh tồn rồi, chứ chưa nói đến chuyện sinh hoạt hàng ngày, ăn uống giặt giũ tắm rửa. Hãy thử hình dung như thế này cho dễ. Độ cao trung bình của Tây Tạng vào khoảng trên dưới 4.000 mét, nghĩa là cao gấp nhiều lần so với hầu hết những thành phố con người đang sống. Rất nhiều khu dân cư nằm ở độ cao này, nơi không khí thì loãng, oxy thì ít, hít thở thôi cũng đã tốn sức hơn bình thường. Mùa đông thì kéo dài lê thê, ban đêm nhiệt độ hoàn toàn có thể tụt dưới hàng chục độ C âm. Trong điều kiện như vậy, khái niệm sinh hoạt giống như chúng ta gần như rất khó để tồn tại một cách trọn vẹn. Ở độ cao này, nước không phải là thứ muốn là có. Sông suối thì đóng băng và lạnh buốt quanh năm. Muốn có nước ấm để dùng thì người ta phải đun, nhưng mà đun bằng gì? Củi ở đây là một thứ tương đối hiếm. Thứ nhiên liệu phổ biến nhất là phân bò. Vâng, đó chính là phân bò yak phơi khô. Nghe thì hơi lạ nhưng mà đó chính là nguồn sống thực sự của người Tây Tạng trong suốt hàng trăm năm. Thành ra mỗi lần đun nước là một việc phải tính toán, phải chắt chiu, chứ không phải cứ mở bếp lên là có ngay để mà đun. Chính vì vậy mỗi lần tắm nước ấm giống như một chiến dịch hậu cần thu nhỏ. Phải có nước, có củi, có phân bò, có thời gian, có điều kiện thời tiết phù hợp. Nó hoàn toàn không giống như chúng ta đi làm về tắm một cái cho nó tỉnh, hay hôm nay rảnh, trời nóng, tiện thì tắm, lạnh thì bật cái nóng lạnh lên mà tắm. Ở Tây Tạng không có khái niệm thế nào là tiện. Chưa hết, điều quan trọng hơn là tắm nhiều ở Tây Tạng không đồng nghĩa với sạch, mà có khi lại là nguy hiểm. Với những người sống ở cuộc sống chúng ta, sống ở thành phố, thậm chí là sống ở nông thôn bây giờ, tắm là việc rất dễ chịu, sạch sẽ, thoải mái, thư giãn. Nhưng với người Tây Tạng truyền thống, tắm nước thường xuyên lại tiềm ẩn đủ loại rủi ro. Trong điều kiện gió mạnh, không khí khô và nhiệt độ thấp, cơ thể ướt nước rất dễ bị cảm lạnh nặng. Sự chênh lệch nhiệt độ giữa nước và không khí có thể gây sốc nhiệt, nhất là với người già và trẻ con. Nguy hiểm nhất là viêm phổi, một căn bệnh cực kỳ đáng sợ ở vùng cao thiếu oxy, nơi chỉ cần bệnh nặng một chút là có thể nguy hiểm đến tính mạng. Bởi vậy ở Tây Tạng, ướt người không phải là chuyện nhỏ mà là rủi ro liên quan đến tính mạng. Trong bối cảnh ấy, việc hạn chế tắm bằng nước không phải là vì ở bẩn, không phải vì lười hay là thiếu hiểu biết, mà đơn giản là một cách thích nghi để mà sống sót. Đó là một lựa chọn hợp lý của con người khi phải chung sống lâu dài với một môi trường khắc nghiệt đến tàn nhẫn. Vậy họ có cách nào để làm sạch bản thân mà không tắm hay không?
Thực tế thì người Tây Tạng không phải là không vệ sinh như nhiều người vẫn tưởng. Vấn đề nằm ở chỗ họ vệ sinh theo một cách khác, phù hợp với khí hậu, với địa hình và với điều kiện sinh tồn của cao nguyên, chứ không phải theo chuẩn nước nóng xà phòng của chúng ta. Trước hết là khăn khô và quần áo len dày. Trang phục truyền thống của người Tây Tạng thường rất dày, rộng và làm từ len. Lớp áo này vừa giữ ấm, vừa hạn chế bụi bẩn tiếp xúc trực tiếp với da. Khi thay áo, họ dùng khăn khô lau người, phủi bụi, phủi mồ hôi đã khô lại trên da. Trong điều kiện khí hậu lạnh và khô, cách này khá hiệu quả. Mồ hôi ở Tây Tạng cũng không ra nhiều như ở vùng nóng ẩm, và quan trọng hơn, vi khuẩn cũng phát triển chậm hơn rất nhiều. Thành ra việc lau khô và thay áo thường xuyên cũng đủ giữ cơ thể ở mức sạch sẽ chấp nhận được mà không cần đến nước. Lưu ý ở đây là chấp nhận được mà thôi. Cách thứ hai nghe có vẻ rất lạ nhưng cũng rất hợp lý, đó là dùng tuyết. Ở những vùng có tuyết sạch, người Tây Tạng dùng tuyết để xoa lên da. Tuyết giúp làm sạch tương đối, đồng thời kích thích tuần hoàn máu. Quan trọng nhất là cách này không làm cơ thể ướt lâu, tránh mất nhiệt, tránh sốc nhiệt, điều cực kỳ nguy hiểm ở vùng lạnh cao. Với họ, đây là một giải pháp vệ sinh thông minh, tận dụng đúng thứ thiên nhiên sẵn có. Điều thú vị là cách vệ sinh này không chỉ riêng người Tây Tạng mới có. Người du mục Mông Cổ hay một số nhóm ở Siberia cũng có những phương thức tương tự. Khi sống trong môi trường lạnh, khô và khắc nghiệt, con người buộc phải tìm ra những cách giữ cơ thể sạch sẽ mà không đánh đổi bằng sức khỏe hay tính mạng. Và với người Tây Tạng, đó chính là cách để sinh tồn, chứ không phải là sự xuề xòa hay lạc hậu như nhiều người vẫn nghĩ. Như vậy, tổng kết lại, khi ta nói đến 3 lần tắm, nếu thực sự tồn tại của người Tây Tạng, thì đó là 3 lần nào? Hãy cùng điểm qua. Con số 3 trong câu chuyện này đương nhiên không phải là con số khoa học hay thống kê một cách chuẩn xác, mà là một con số mang tính biểu tượng vòng đời. Người Tây Tạng không đếm số lần tắm như là đếm những cái lần mà chúng ta tắm hàng ngày, mà dùng hình ảnh 3 lần để nói về 3 cột mốc lớn nhất của một đời người, lúc bắt đầu, lúc chuyển vai trò và lúc kết thúc. Lần thứ nhất là lúc mới sinh, đứa trẻ được tắm để làm sạch những gì còn sót lại của bào thai. Nhưng quan trọng hơn, đó là cách đánh dấu rằng một sinh linh đã chính thức bước vào thế giới này. Việc tắm lúc này không đơn thuần là vệ sinh mà mang yếu tố nghi lễ, như một sự chào đời trọn vẹn với khởi đầu đúng nghĩa. Lần tắm thứ hai là lúc kết hôn. Đây là thời điểm con người rời bỏ đời sống cũ để bước sang một vai trò mới. Từ cá nhân sang gia đình, từ người trẻ sang người gánh trách nhiệm. Việc tắm trong dịp này mang một ý nghĩa gột rửa quá khứ, khép lại một chặng đường cũ và mở ra một chặng đường mới. Và tắm, động phòng mới thoải mái được. Lần thứ ba là lúc chết. Trước khi làm lễ mai táng, thi thể được làm sạch, không phải để đẹp, cũng không phải vì hình thức, mà là để hoàn tất một vòng sinh tử. Đó là bước cuối cùng trả thân xác về trạng thái trọn vẹn nhất khi rời khỏi cõi đời. 3 lần tắm ấy tương ứng với sinh, hợp, tử, một cách nhìn rất Phật giáo, coi đời người là một vòng tròn khép kín. Trong cái quan điểm đó, việc tắm không phải là sinh hoạt lặp đi lặp lại mỗi ngày, mà là những dấu mốc đánh dấu con người đã đi qua những ngưỡng quan trọng nhất của cuộc đời. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.